Hello và chào tất cả mọi người nha. Bây giờ tôi sẽ bắt đầu quay lại vào cái game này. Hồi nãy mình có quay sẵn trước đó. Bây giờ mình sẽ bắt đầu quay lại cái nãy nè. Ok. Rồi ở đây phải không? Bây giờ mình sẽ bây giờ nãy tôi bị hiếu cái đó đó. Hiếu cái ổ cứng á. Tôi chưa có gắn ổ cứng nhưng mà tôi phải quên á. Đúng là tôi quên trước khi tôi bật máy mà nó hiện lên cái phụ kiện. Holy crap. La. Bây giờ mình sẽ đặt bên kia. Rồi cái mình nè. Ơi. Được. Ủa cưng. Ủa. Đúng là kiểu quay lại tiền. Oh my god. Bụp, nổ cái bụp. Yes sir. Không, mình chọn này là bây giờ mình sẽ bắt đầu cài đặt và sau đó mình sẽ rút. Không biết mình rút có được không ta? Rút rồi cái mình đổi cái USB khác. Đổi cái USB mà cần có 16 GB á. Chứ cái này cũng có 16 GB khỏi rút luôn. Kìa bắt được á. Đây khởi động máy tính. Tải xuống chợ hàng ngày coi. Ghế gaming. Một chiếc ghế gaming. Đã giữ nghe. Bây giờ mình sẽ thử trình phát video coi. Mới có 3 phút mấy. Mình sẽ tìm kiếm ra một cái video. Đây. Start. Maka makhluk ini datang di rumah Pablo. Ô đã. Pablo. Ô đã. Pablo. Maka makhluk ini datang di rumah Pablo. What the fuck? Cũng được. Loh. Pablo. Pablo. Ê, cái màn này mày không? Pablo. Thôi bây giờ trò này mình chơi được rồi. Bây giờ mình sẽ tiếp tục tới trò chơi khác. Và mình sẽ bắt đầu cái gì nữa.
Hồi nãy mình có tạo sẵn cái này nè, chất lượng cao á. Maka makhluk ini datang di rumah Pablo. Maka makhluk ini datang di rumah Pablo. Còn cái tiếp tục. Hai không hai ba luôn kìa. Kìa đây. Và chào tất cả. Hello và chào tất cả mọi. Và chào tất cả. Hello và chào tất cả mọi người nha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu vào game cũng được. Cái tiếng của tôi là giống như cái tiếng tôi đó. Cái gì đây? Được. Tự nhiên ai còn đặt cái này nữa. 7 5 8 ổ lộn 7 7 5 6 8 0 programming. Ô điện. Oh my god, điện. Đi hỏi Oppo 53 này xịn nghe. Đâu vậy? Ồ, Lulimon Keyboy ơi bằng luôn cái tỷ lệ luôn. 86%. Của tôi thì còn có 65%. Hồi nãy là tôi mới trúng. Ở đây nè, 581 nè. Đấy chưa? Hôm qua tôi trúng được giống như ở bên đây nè. Bye bye mọi người nha, bye bye. Bây giờ 8 phút rồi.